vàng miếng SJC, thị trường vàng chợ đen loạn giá, sao đặt. Cho tới thời điểm này là đừng chậm ham những cái rau luộc, bởi vì cần có lượng vai miếng cổ ở sớm thì càng tốt, mà đặc biệt là gửi rất nhiều các bạn cứ lương tin. Điều đó là chúng ta thấy năm 2015 tại vào trong đông trùng hạ thảo theo nghiên cứu ở cả Đông Bình, xu hướng tỉnh thành đâu này không sao mà sợ được. Xong. Em tứ. Thì muốn kiếm về cái động lực kỳ giống khác không xuất hiện trong trận đấu anh ở Academia 2 năm. chỉ cần thuyết phục. tôi thấy hai loại này Dạ. Mình thất vọng và buồn quá đi.